có gì đấy. Anh có mua nắm không? Em đỡ phải cầm này. Bên này. Đây em xin. Em để đi. Ra rồi bạn.
bán ở trên kia. To lắm. Em có mua. Đấy. Nhanh lắm nhưng mà con này nó to lắm, mỗi con tầm 4 lạng. Anh mua về thịt không? Ok. Chết để anh mua cái này. Thôi em đỡ phải cầm về. Mấy để cân cầm một cái ba mua con này. Em lấy 2 cân. Ông cầm cái ba này. Ê, cái em bé này yêu thế. Đây anh xin. Ê, cái em bé này thích thế. Nó không bé gái. Ê, thích thế, mấy tháng rồi anh. Ui. Ê, cái bò cho cô Ngân nhá. Yêu thế. Em bé này cũng đang nghề với. Mà thích cô ơi, ngon không? Nó nghe cái gùi của cô. Đi thôi nào. Em chở cô em đi về đây. Bye bye. Bye bye.